Trung thu tại nhà. Trung thu ta chân con gà. Xuân bất ngờ quá, lần đầu tiên Xuân thấy. Đấy. Tôi thấy nó rồi. Nè tao làm cho nè. Nè không? Tới nè không? Để Xuân gõ đi, để Xuân gõ đi. Thôi để Xuân gõ, ba cho con được chơi. Xuân gõ, Xuân gõ. Hai chị em gõ luôn, hai chị em gõ luôn. Xuân gõ thôi. Rồi.